ghe chiếu Cà Mau đã cắm sào trên bờ kinh ngã bãi sau cô gái năm xưa chẳng thấy ra chào. Cửa giường cô đã khóa kín từ hôm nào, tôi dắt đôi chiếu bông từ dưới ghe lên xóm rầy, chiếc áo nhuộm bùn đã lấm tấm giọt mồ hôi. Nhà của cô sao trước vắng tanh gió lạnh, chiều đông bỗng có ai dạo lên tiếng nguyệt cầm như gieo vào lòng tôi một nỗi buồn thế thảm. Cô đã đặt đôi chiếu bông bề dài hai thước, có lẽ để điểm mà cô ở chốn loan phòng. Hôm nay cô đã quên tôi để cách bước theo chồng, cô đôi chiếu này tự tay tôi dệt lấy. Tôi đã lượn từng cọng lát sợi dây, nhưng khi tôi đến nơi thì cô đã rời bỏ quê nhà sang qua xứ khác. Tôi đứng trước cổng giường xưa nỗi buồn man mác, còn đôi chiếu này tôi biết tặng cho ai.